another week has passed, and here we are together on Culture Mosaic. I'm your host, Lenny. Now, at this time of the year, after the long date holiday, almost all cities and provinces across Vietnam are stirred up with a lot of exciting activities held in local festivals. So we have a chance today to indulge ourselves into some of the most well-known festivals in the country. But first, let's check out our headlines for today's show. Bamboo crafts bring arts to life. Little will meet with a renowned musician who has claimed the highest prize in the songwriting contest for the 132nd Interparliamentary Union General Assembly. And last but not least, foreigners experience tradition of visiting pagodas and temples in Vietnam. Let's first check out some of the most outstanding events that happened during the past week. The Yên Tử Spring Festival officially opened on Saturday, the 10th day of the first lunar month in the northern province of Quảng Ninh. Along with many other festivals during this time of the year, the Yên Tử Festival marked the opening of festival season with numerous traditional Buddhist ceremonies, attracting millions of visitors from Vietnam and indeed all over the world. The Yên Tử Spring Festival is one of the biggest festivals, drawing people from far and wide who come to pray for peace, happiness, and good fortune for their families in the new year. At 80 years of age, Mrs. Nguyệt still makes the effort to come here every year to greet the start of the Spring Festival. Năm nay tôi là 80 tuổi, nhưng mà tôi đi từ năm tôi mười mấy tuổi tôi đã đi hội rồi, nhưng mà năm nay là tôi 80 tuổi tròn, là tôi vẫn cứ cố gắng tôi đi. As well as Vietnamese, overseas Vietnamese and foreigners are eager to join this festival. Đợt này về thì thấy cũng rất là linh thiêng, rất là lớn và có rất là nhiều các cái cơ quan đoàn thể. Nói chung là một cái lễ hội em thấy là rất là tốt đẹp. 저는 이 화한사 또 사찰에 베트남전에 돌아가신 영혼들 천도제 하시기 위해서 베트남을 방문하였다. This year's Yên Tử Festival enjoyed favorable weather conditions and a lot of unique performances. The festival plays an important role not only in catering for people's religious beliefs, but also in showing the rest of the world another side of Vietnam. The Chen Temple Festival, one of the biggest cultural and spiritual events of spring, is taking place in Nam Định Province. Among the highlights of the festival, a ceremony for distributing papers stamped with the Holy Royal Seals took place on Wednesday night, or the first full moon of the Lunar New Year. In the past, villagers took part in this ceremony to pray for peace, but today, many worshippers will pray for prosperity. Tens of thousands of festival goers attended the ceremony. Local authorities have measures in place to ensure the safety and prevent traffic jams around the area. An exhibition entitled Fighting Each Other, featuring paintings by Slovakian artist Peter Polak, took place on March the 3rd in Hanoi. The exhibition is a part of activities to celebrate the 65th anniversary of diplomatic ties between Vietnam and Slovakia. More in the following reports. Human connection is the theme of the art exhibition by Peter Polak, a well-known artist from Slovakia. His paintings reflect the loveliness of human ties. Je to pre mňa takým symbolickým vyjadrením toho vzťahu, o ktorom som už hovoril, že keď sa ľudia hľadajú a sú obidvaja úplne iní, proste aj geneticky akoby iní, alebo kultúrne úplne iní, môžu sa porozumieť iba vtedy, keď sa rozprávajú. To znamená, že rozprávajú sa, musia sa zároveň tolerovať, aby sa pochopili. Buổi triển lãm ngày hôm nay, toàn bộ những bức tranh ở đây thì đều có ý tưởng bắt nguồn từ con người
Và tôi nghĩ với tiêu đề, với tên là đề tài là tìm thấy nhau thì tôi có thể hiểu được là những người nghệ sĩ, những người họa sĩ họ tìm đến nhau trong những buổi triển lãm như thế này và họ biết đến nhau, cùng nhau thưởng thức những bức tranh, thưởng thức nghệ thuật và truyền tải được thông điệp và nền văn hóa đa dạng từ các nước với nhau. A Vietnamese gold in Bratislava is the highlight of the exhibition. It features a Vietnamese girl in the traditional dress riding a bicycle in Bratislava. It demonstrates the connection between the two different cultures when East meet West. We believe that culture is very important in relations between two countries. And the tradition of our culture and Vietnamese culture is challenging. And that's why we want to bring both cultures closer together. The Slovakian embassy in Vietnam will organize many photo exhibitions, art and singing performances in Hanoi and Haiphong to celebrate the 65th anniversary of the diplomatic ties between the two countries. The popular British travel site Rough Guides has ranked Vietnam Phu Quoc Island among the world's best honeymoon destinations. The top 20 list describes the country's biggest island as one of the most appealing honeymoon islands among abundant candidates in Asia. The site added that tourism development here has yet to make a significant impact on the island, and so tourists can still fully enjoy the soft sand beaches and warm waters under palm trees. It went on to suggest that visitors travel beyond Phu Quoc to the unspoiled An Thới Islands to the south, which have ideal waters for snorkeling. Bamboo, which grows almost everywhere in Vietnam, is a significant symbol of both Vietnamese culture and daily life. However, our culture and lifestyle today will show you another function of bamboo, not ecologically, but aesthetically. Bamboo is now used as materials in making handicrafts, where you can combine your artistic views with a love for the nature. Bamboo has been a part of Vietnamese people's lives for a long time. Many sorts of things can be made from this material. And this is also where one young person's story began. These are bamboo products made by Phạm Đăng Minh from Hải Dương province. Although they are made from bamboo, they have a sophisticated appearance. Bamboo craft has already developed into a creative industry, but Phạm Đăng Minh products stand out. Khi nhìn vào cái sản phẩm của mình thì người ta sẽ biết ngay chỉ làm bằng công đoạn thủ công. Khi mình khai thác những cái sản phẩm này thì mình nghĩ đến vấn đề về môi trường. Nó là những cái nguyên liệu từ thiên nhiên, cho nên nó rất gần gũi với lại môi trường. Looking at the details that goes into his designs, such as flowers, leaves, and butterflies, you can see the time and the effort that has gone into them. Cái nhà này thì mình làm theo giống gần tỷ lệ so với đời thực. Các cái bàn ghế nội thất thì thường là tương xứng với lại cái nhà. Mình chỉ làm đến đâu và mình nghĩ đến đấy. Mình không có một cái bản vẽ nào nó chi tiết. Majoring in automated engineering at the Hanoi University of Technology and born into a farmer's family, Minh has managed to take his ideas become a reality. At first, he made small souvenirs for his friends, and gradually he developed his technique to make them more sophisticated and beautiful. Những nguyên liệu này rất đơn giản, chủ yếu là bằng tăm tre. Để cắt ngắn đi và vót hai đầu thì nó sẽ là chiếc tăm. Những cái que này được đều hay là được thẳng như thế này thì thường là sử dụng của máy móc. Thì mình tận dụng nó để mình bớt đi được một số cái công đoạn khá là khó khăn. There have been other bamboo products introduced, but most of them are blocked or merged physically and in the simplest way. Minh has done a different thing. His own techniques have made lithium factors immersed into the products.
This was really a daunting task as bamboo is very hard and brittle. Tre 502 khi nó thấm vào những cái tăm như thế này thì làm tăm tre rất là cứng, tạo thành một cây khối khá là vững chắc. Về những ý tưởng làm ra những sản phẩm này, mình chụp ảnh được những ngoài đời sống để ghép nó thành một cái ý tưởng sản phẩm hoàn thiện. Mình thu nhỏ thành những cái mô hình, đưa vào trong những cái không gian riêng. Recognizing his product's economic potential means it's step by step making his dreams come true. Dự định là mình sẽ làm ra những sản phẩm dành cho những khách du lịch đến tham quan tại Việt Nam, những sản phẩm mang tính chất truyền thống của Việt Nam. Đối với mình thì nó là cái đam mê nên là mình vẫn quyết định theo đuổi nó. The youth is the place of ideas and no one is tasked for dreaming. So finding ways to pursue your passion seems the right way. If youngsters like me continue to dream, Vietnamese bamboo is sure to take on even more yellows. And you're tuning in to Culture Mosaic, a weekly journal featuring the rich cultural diversity of Vietnam and vibrant international cultural events happening in the country. We do hope to become the bridge connecting the artists with their words full of inspiration and aspiration with our viewers out there. So don't go away, we have a lot more in this week's installment coming to you in just a moment. Musician Doãn Nho earned his fame with many songs composed during the two wars against the French and American in the past. And at the age of 82, he still shows his huge passion for music, as recently the musicians claimed the highest prize in the songwriting contest for the 132nd Inter-Parliamentary Union General Assembly, or IPU 132. In our On the Mic this week, VTV reporter has a chance to talk with musician Doãn Nho and get to know more about his latest composition, as well as his passion for music that has lasted through time. Build Heaven on Earth, a song written by 82-year-old musician Doãn Nho, has surpassed 149 other entries to become the official song of the 132nd General Assembly of the Inter-Parliamentary Union, to be held in March. Đây là vừa là một cái tấm lòng của các nhạc sĩ đối với lại cái sự kiện trọng đại chính trị của đất nước này, và đặc biệt là cũng muốn giới thiệu cho bạn bè quốc tế cái hình ảnh của Việt Nam rất là đẹp, đổi mới. After being launched in December last year, the songwriting contest attracted 150 entries from musicians nationwide. The jury board then selected the 10 best pieces. The best song will also be translated into English, and video clips will be made later and presented as gifts to international guests. For musician Doãn Nho, the event marks another milestone in his career since Build Heaven on Earth is selected the official song. Cảm ơn nhạc sĩ đã tham gia vào chương trình phỏng vấn của Ban Truyền hình Đối ngoại Đài Truyền hình Việt Nam. Đầu tiên thì chúng tôi xin được chúc mừng ông khi mà đoạt giải nhất của cuộc thi sáng tác ca khúc cho Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới 132. Xin ông có thể chia sẻ cái cảm xúc của mình khi mà ông nhận giải thưởng này. Hoàn toàn bất ngờ là được vào giải thì cái rõ ràng một cái niềm vui mà có lẽ giúp cho mình trẻ lại. Ông có thể cho chúng tôi biết là cái cảm hứng mà ông đã có được để sáng tác nên một tác phẩm như vậy? Đây là một cái đề tài nó liên quan đến toàn thế giới. Và thật ra mà nói chúng tôi cũng mới tìm hiểu. Chỉ đến khi nhìn thấy cái logo
của cái Đại hội đồng Liên minh Nghị viện 132 lần này. Nó bật ra cái bài hát là Xây thiên đường trên trái đất bình yên, mà làm rất nhanh, rất nhanh. Buổi sáng xong ca từ và buổi chiều hoàn thành cả giai điệu. Và với cái việc giành giải thưởng ở cái tuổi gọi là xưa nay hiếm thì ông đang cho người yêu nhạc thấy rằng là cái cảm hứng sáng tác trong ông có lẽ là chưa bao giờ cạn. Khi viết cái bài hát này và rất mừng là nó thành công thì rõ ràng là đem lại cái sự phấn hứng mà tôi nghĩ là các bạn bè tôi ai cũng vậy. Để có một cái dịp mà được đóng góp thì mừng vô cùng, với tư cách là một công dân, với tư cách là một nhạc sĩ của một đất nước anh hùng. During the war, songs that Doãn Nho wrote won the hearts of music lovers, many of whom were soldiers fighting in battlefields across the nation. Many of his songs, which praised the heroic soldiers' sacrifice for national independence and brotherhood of arms, have been well remembered throughout generations. Quay ngược thời gian, chúng ta cùng trở về với nhạc sĩ Doãn Nho trong những năm tháng kháng chiến. Vậy thì ông có thể cho chúng tôi biết là ông đã đến với âm nhạc như thế nào? Gia đình tôi là một gia đình yêu âm nhạc, tham gia vào học viên trường sĩ quan lục quân khóa 6. Lúc đó ở trong trường có Trung úy Nguyễn Xuân Khoát và Trung úy Đỗ Nhuận, và mạnh dạn lên hát cho hai vị nhạc sĩ Trung úy nghe thì mới được sự chỉ giáo. Sau đó không lâu thì tôi mới có chiếc khăn rơi, tức là chiếc khăn piêu. Thế rồi thì tiến bước dưới quân kỳ, 5 anh em trên một chiếc xe tăng, người con gái sông La, hoặc là hợp xướng Sóng Cửa Tùng. Đâu là những cái tác phẩm mà mang lại cho ông nhiều cảm xúc nhất? Tiến bước dưới quân kỳ là viết ngay trên đỉnh đồi A1 năm 1958. Nơi đó đồng đội của tôi nằm xuống không ít. Thế còn bài thứ hai là Người con gái sông La thì viết ngay ở tại ngã ba Đồng Lộc. Thế là nơi 10 cô gái xung phong của ta đã hy sinh. Và cái ngọn đồi gần đấy là anh hùng La Thị Tám đã đứng để đếm bom rơi. Và sau đó cắm những cái lá cờ tiêu cho công binh và thanh niên xung phong ta đến phá, mở đường. Thế rồi 5 anh em trên một chiếc xe tăng. Thì cái bài thơ đó quá hay đi, của nhà thơ Hữu Thỉnh, nó toát lên được cái tình đồng đội mà tôi ấp ủ từ lâu. Bên cạnh những sáng tác về cách mạng thì ông còn có những cái sáng tác là những bản tình ca, mà đặc biệt trong đó là cái bài Chiếc khăn rơi, hay là có cái tên gọi khác là Chiếc khăn piêu. Ông có thể nói gì về cái tác phẩm này? Chiếc khăn piêu chính là xuất phát từ cái dân ca của dân tộc Khơ Mú, mà lúc đó thì gọi là dân tộc Xá. Và với một cái thôi thúc nội tâm thì viết bài Chiếc khăn rơi, mà thật ra không có chiếc khăn nào rơi cả. Mình nghĩ ra để lấy cái cớ mà gọi người nào có cái chiếc khăn này đến thì chính là một cái cơ hội mình tỏ tình. Chị ơi tới đây nhặt lấy chiếc khăn đẹp này, hồi này đừng tìm trong rừng, lạc trong rừng, nát hoa rừng, khăn piêu đây. Ơi có phải thắm thiết duyên nhau, chiếc khăn đây là mối nối duyên nhau, thời tôi chờ tiếng tôi vang rừng núi, sao không ai trả lời, nhắn tin theo
đã nhiều thập kỷ gắn bó với âm nhạc, vậy thì ông có thể cho biết cái ý kiến của mình với cái nền âm nhạc hiện nay được không? Thế giới là một mặt phẳng thì dĩ nhiên là những pop, rock, soul, rap và hip hop là chúng ta tiếp thu. Nhưng có điều là thế hệ này cũng đã làm được và đang làm là như thế hệ của cha anh, biến những cái yếu tố mới ấy, những cái chất liệu mới ấy thành của mình, của dân tộc mình. Hay nói một cách vui nôm na là Việt Nam hóa. Và sau những cái năm tháng gắn bó đó thì cái quan điểm sáng tác của ông trong cái thời kỳ mới này nó như thế nào? Rõ ràng là phải bám sát cái tình hình thời sự, cái yêu cầu chính trị của đất nước chúng ta. Rõ ràng là thời gian vừa qua cái giàn khoan 981 đấy thì nó xuất hiện. Thế và nó như là một cái sự mà là gợi mở cho chúng ta nắm chắc cái bản chất và những cái vấn đề mà mang tính thời sự không phải của ngày nay đâu, mà theo tôi là có từ thời vua Hùng. Tức là dựng nước luôn luôn đi đôi với giữ nước, giữ nước luôn luôn đi đôi với dựng nước, không bao giờ được phép quên. Với cái cảm hứng sáng tác dường như là vẫn còn rất là mãnh liệt trong ông thì ông có thể cho khán giả biết đôi điều về những cái dự định của mình trong thời gian tới. Tôi là một nhạc sĩ trong quân đội, cho nên là cũng mới hoàn thành xong một cái opera, một cái vở nhạc kịch cũng nói về người lính, là bài ca tình yêu. Thì tôi được biết là hiện nay là nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam đã phân vai và đã bắt đầu dàn dựng. Xin cảm ơn nhạc sĩ đã tham gia chương trình cùng chúng tôi và chúng tôi xin chúc ông sức khỏe và tiếp tục cống hiến cho cái nền âm nhạc Việt Nam trong những năm tới. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. It is a traditional custom for Vietnamese people to visit pagodas in New Year. No matter how busy Vietnamese people are during the holiday, everyone tries to burn incense to wish for health, happiness, and prosperity in the new year. That's why foreigners who love to discover Vietnamese culture think that visiting pagodas and temples is an interesting experience that shouldn't be missed. So let's see what our international friends think about this custom in Connecting Culture this week. For this Australian couple, this is the third time they have visited Vietnam. On this trip, instead of traveling around and enjoying the landscape, they have chosen to visit pagodas to learn more about Vietnamese spiritual culture, especially over the Lunar New Year. Visiting pagodas is relatively new to them, as in the country, as they said, they only spend time relaxing at New Year. We come from a predominantly Christian world. I just love the fact that there's things attached to everything. And you never forget this. The people from your past. That's good. So to have pagodas like this all around the country, I think very important. And I think as visitors, I think we appreciate. Visiting pagodas on the first days of the year has long been a deep-rooted tradition. Together with the festive Tết atmosphere, the event is also the best time of the year for Vietnamese to spend time on the spiritual life and pay respects to religious institutions. By burning incense and silently reading prayers, Vietnamese believe that their ancestors can hear them and will bless them. Chỉ cầu sức khỏe cho gia đình, cầu cho gia đình được hạnh phúc. Thực ra mình chỉ cầu mong cái sự bình an của gia đình thôi. Mình cũng thế thôi, mình cầu mong bình an cho gia đình. Đi đến chùa là một cái thực hiện cái nếp sống đẹp, văn hóa và thực hiện cho một cái tâm linh. Cho nên điều đầu tiên là người Phật tử đến chùa là phải giữ cho tâm thật trong sáng, thanh tịnh, rồi mình thầm cầu nguyện cho mình và mọi người. Thanks to the enthusiastic support from 2 Vietnamese students from Hanoi Kids, a voluntary English club for students in Hanoi, the couple has enjoyed an interesting trip through some of Hanoi's famous pagodas, including Lý Quốc Sư Pagoda, Ngọc Sơn Temple, and Bạch Mã Pagoda.
Claudette seems to be curious about the altars and fruit trays. She keeps asking her two tour guides about how people decorate the altars and how they show respect to the ancestors. I think watching people being so intense with their prayers, I think that's made me think more about family. And I think it's the history is amazing, and the architecture and timber and all of the metal, and it's so beautiful that we just don't have things like this. Chủ yếu là em muốn dẫn khách đi xem những chùa và đền ở trong phố cổ và khu vực Hồ Gươm để khách có thể thấy được cái văn hóa đi chùa, đi đền của người Việt Nam và văn hóa đi lễ. Thì như vậy họ cũng cảm thấy họ hiểu thêm về con người Việt Nam hơn, hiểu thêm về văn hóa Việt Nam hơn thì họ cũng thấy thích hơn. Unlike the Australian couple, Pauline comes from Malaysia, where they also have a tradition of visiting pagodas in the new year. She is excited about finding out the similarities and differences between the two countries' traditions. Then the prayer is the same. Like we usually bring fruits, like joss-sticks and then food, and then you put it on the altar and then you pray. For me, it's still something new to me because I don't really go to the temple unless we go visiting with my parents or my grandma. Yep. In February this year alone, at the peak of Lunar New Year, Vietnam welcomed around 750,000 international visitors. Mr. and Mrs. Earl and Pauline were just three of the many foreigners who love to discover Vietnamese spiritual culture, especially the custom of visiting pagodas. Visiting pagodas is not only a precious tradition in Vietnam, it helps to attract foreigners who are eager to learn more about Vietnamese culture. And this has just concluded this edition of Culture Mosaic. We welcome all of your comments and suggestions at culturemosaic@vtv.vn. You can also rewatch our programs online at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. Don't forget to join us next week for another episode of Culture Mosaic. This is Lan Anh, and goodbye for now.